Hello, hello. Hello mọi người nha. Hello Phúc nha, hello Long nha, hello Deminer nha. What? Nay anh tôi đã quay lại với áo ba lỗ màu đen. Vẫn mặc áo ba lỗ màu đen mà. Đâu khác gì đâu. Nay mưa gió ngồi nhỏ xem livestream ấy hả? Ủa, nay Lý Dung là ở đâu ta? Chỗ mình trời chỉ âm u à. Sớm dữ. Sớm cái gì nữa, 1 giờ 30 rồi. Hello quỷ kiếm nha. Hello Jill nha. Hôm qua nhiều thông tin phết. Hôm qua trong lúc đang livestream quá trời thông tin. Sau buổi hôm qua anh thấy Pi xạo lìn như nào. Cái game chơi ok. Dối trá chữa lành à, đúng vậy. React tiếp. Giờ lại phải vào React tiếp đây. Có khá nhiều thông tin mới. Bắt đầu ra dáng streamer. React zapping 1 tiếng. Giáp cái gì đến 2 giờ chơi game nha các bạn. Không có ngồi giáp tiếng đồng hồ đâu. Pokemon. Adu. Hello Khánh nha. Chào mừng đến với hội viên. Trời, đỉnh cao. Đã donate 200.000 đồng cho bạn. Vẫn uy tín như mọi khi. Cảm ơn A Hoang nhiều nha. Cộng ngay vào quỹ control. No thanks for you Duke. Quá đã. Mới đầu buổi stream đã cộng 1 hội viên và cộng 200k vào Go Control.
Cảm ơn Khánh, cảm ơn A Hoang nha. Em ở trên Lâm Đồng Á Anh, gần Đà Lạt. Ok. Đấy chắc mát. Hello Vodka nha, hello Tân Hiệp nha. A Hoang trắng miệng. Uy tín, trắng miệng rất uy tín. Ok, hôm qua có một cái show là show Xbox at Gamescom. Mình thì không có coi trực tiếp nhưng mà cũng có khá thông tin về những tựa game mình quan tâm nó giới thiệu cái show đấy. Chắc là mở bát với một cái thông tin khá là thú vị liên quan đến chương trình đổi đĩa sang license digital của Xbox. Này chắc xem video của GameSpot nhé. And here with me today is Xbox's expert on the next generation of new tech. Now, I think I prefer him by his other title, Master of Beards. None other than Jason Ronald himself. Welcome, Jason. Bình thường cũng mát lắm, mấy nay hơi mưa gió. Excited to be here at Gamescom. Thank you so much for having me. No, of course. You've been to quite a... Today we're announcing we're bringing a new feature to bring all of the benefits and the flexibility of Đây một tính năng mới. to players who have physical games. Because players have built their... Tính năng mới để mở khóa tất cả những lợi ích của việc có game digital dành cho những người mua game physical. libraries of games with Xbox over the last 25 years. Many players, some have bought physical discs, some have bought. Có rất là nhiều người chơi đã dành nhiều năm để xây dựng lên một cái thư viện game của mình, thư viện game physical. Your library should. You know, we have so many special memories tied into our libraries, you know, the moments you played with your friends, and we want to be able to bring those forward, and that's really about our commitment to game preservation. Có trailer 18 phút của Fable hả? Thì lát coi. Your libraries moving forward with us, but can you maybe walk me through it a little bit? So again, I've got a physical. Ông có thể cho tôi biết thêm thông tin về cách hoạt động của cơ chế này được không? Sau khi tôi mua đĩa thì tôi sẽ làm gì với nó? Rất đơn giản thôi. Hầu hết Xbox One và Xbox Series X đều sẽ hỗ trợ cái tính năng này. Cả những gì mọi người cần làm chỉ việc là nhét đĩa vào trong console và sau đó sẽ redeem một cái digital license và sau đó cái license đó nó sẽ được gắn với cái account của mình. Như vậy sau này mọi người chơi game thì mọi người sẽ không cần thiết phải nhét đĩa vào trong máy nữa, mọi người có thể chơi game trực tiếp. Và hầu hết các game đó thì cũng sẽ hỗ trợ Xbox Play Anywhere. Mọi người có thể chơi trên PC luôn cũng được. You mentioned just then about supported titles. What do you mean by that? Yeah, so we're launching with support for thousands of games. Ok, tính năng này sẽ mới đầu sẽ hỗ trợ với khoảng 1.000 tựa game, không phải tựa game nào cũng sẽ hỗ trợ. Nhưng mà qua thời gian thì họ sẽ có thêm các tựa game hỗ trợ tính năng này. Very similar to how we brought the original Xbox games to PC. We're just really focused on giving you more flexibility and giving you more ways to play the games that you bought from Xbox over many years. Awesome. Sounds like a lot of ways to play. And with this new feature, nothing's been taken away here. Sony right? đang ba anh, Xbox đang ba anh Sony. To work as they always have. You can display them with your collector's editions and just celebrate your collection. And it's really about adding. Ôi, tiện thật. Kiểu như mình mua cái game về xong rồi mình chỉ việc redeem nó một lần, xong rồi mình có thể đem lên tủ để mình trưng ấy. Mà không cần phải mỗi lần chơi lại phải nhét nó ra khỏi phải lôi nó ra khỏi hộp rồi nhét vào máy. Khá là tiện. Chỉ cần redeem đúng một lần. Nhưng quan trọng là họ có vẫn bán đĩa không? Cái đó là một câu chuyện khác. Loads of years. I know for sure I've got a game or quite a few that I would never ever want to get rid of. And as we approach Xbox's 25th anniversary, what are you hoping that players take away from this? Yeah, for 25 years players have invested. Thực ra cái tính năng này cũng là một cái tính năng để kiểu chuẩn bị cho một tương lai digital only đấy mọi người. Họ ra cái tính năng này là để cho những người mua game physical họ có thời gian để chuyển cái thư viện game của mình lên thư viện game digital mà.
Đây có lẽ sẽ là cái thế hệ game console hiện tại, có lẽ là cái thế hệ game cuối cùng mà còn ổ đĩa. Nên là người ta phải tận dụng cái thế hệ máy chơi game hiện tại để giúp những người digital, những người mua game vật lý có thể chuyển sang digital. Cái này mình nghĩ là để chuẩn bị cho một tương lai digital only rồi mọi người. Chứ nói là va Sony thì thực ra cũng không hẳn. Invested in Xbox, and the players have really been what have made Xbox special. And so we're really focused on how do we honor that as we think about the next 25 years of Xbox. And so we just really view this as another step in making sure that your library is protected. Quan trọng nữa là redeem vào tài khoản thì bản quyền nó không vào đĩa nữa rồi. Cái này không đúng nha. Sau khi redeem vào tài khoản, cái đĩa nó vẫn hoạt động bình thường. Tức là bạn vẫn có thể chơi, mua bán hoặc trao đổi. As technologies and formats change, and we're going to continue to invest in game preservation and adding new capabilities just to make sure that your library continues to get better as technology evolves. Oh my gosh, sounds awesome and also very exciting as well. Well, Jason, thank you so much for joining us and sharing that with us. Ok, đấy là thông tin về cái tính năng mới này của Xbox. PS4 mình có đến cả chục đầu game giờ còn chơi box shield. Mua về chỉ để trưng ở quỷ kia. Ok, tiếp theo gameplay của Tomb Raider. Cái này chắc có trailer ngắn không ta? Chứ xem cả cái đoạn đấy thì extended gameplay demo. Being authentic to the place that we are bringing people in. Cái này chỉ là cắt ra. Có cái nào chất lượng đẹp hơn không? We will allow it. Thank you. And here she is. Oh, such swagger she's got. Yeah, you Wow. see that familiar silhouette come into the light and you just instantly get the hairs in the back of your neck standing up. I mean, speaking about hairs on your neck, this looks Có khá là nhiều video gameplay mới mà toàn từ 15 đến 18 phút nên là mình không có thời gian để coi hết được đâu. Yeah, it's the team's work. Sẽ coi lướt thôi. It's being authentic to the place that Modern gaming sense, like we have a more ability, we have an ability to create a higher believability sense of immersion. And so when we really kind of step back and we look at it for what it is and how we try to make the gameplay feel naturally seated and believable in the world, but just slightly out of place, like why does this exist? It sparks a feeling of curiosity. And curiosity combined with exploration is like what Tomb Raider is at a core. And so we get it on screen and we hopefully make people happy with it. yeah, but also when you look on the cockpit, we wanted to make a sense why it's there. So we created a whole narration around it. Like we created this culture that's has this ceremony. Cái trailer Tomb Raider này tệ lắm hả? Cái này cũng có phải trailer đâu. So it was really fun to just build the whole structures and logic and the whole system. Này coi qua xem có thêm footage gameplay thôi. Like here's a perfect example of curiosity on display. Like Lara gets a beautiful pencil dive into the water after the player drives in and they come into this new space. Bơi chậm vậy ta. You may have never missed this unless you took, or you may never seen it if you had not taken a chance to actually just look around for a beat. I mean, speaking about looking around, is there maybe particular details that you guys are really proud of or that you want players to really notice in the environment of the game? From an environmental perspective, for me, was the most important. I want people to immerse in the game, and I don't want to break this immersion, so I wanted to build everything with the logic. So everything, all the mechanisms, all the puzzles, they need to be there for a reason. And me and our team, like, we really work really hard to make sure that every single puzzle, every single obstacle that Lara meets makes sense. So, like, cái animation này vẫn y chang. Cái animation kiểu phá tường mở đường này nó vẫn y chang mấy game Tomb Raider cũ ấy. Every single obstacle that Lara meets, it makes sense. So like when you dive deep into the environment, into the world that we are playing, it's there
because I want to build it, not because the game requires it to. And we don't want the environment to feel like it's a heritage site. I mean, we're in the wild. This is a lost city, lost to time that we are discovering. And as a result, we have the opportunity to kind of do some storytelling tricks where we can actually say, hey, this is a Cảm giác culture rất that Tomb Raider không còn sinh tồn nữa. So how do Rất you Tomb preserve Raider là what you đúng nha. know about Incan culture, but at the same Sinh time, tồn là give it a cái thứ uniqueness. mà Hey, sau it's này unique cái bản to Tomb Raider, Raider but reboot it's năm that 2013 way họ thêm because vào. they just evolved in isolation for a while. And when you play the game, you're going to find Chứ out vốn why. dĩ Tomb Raider là game And then you can have a lot of fun with phiêu the lưu hành động. overgrown aesthetic as well as Không có sinh obviously some tồn of trong the đấy. dirt that Lara's picked up as she's traversing through these environments. That's sick. Yeah, I mean that's a part of just making sure that the environment feels like you are the person who discovered the first in a very, very long time. You get into beautiful traversal that makes sure that Lara's physical attribute, her abilities, her athleticism is on full display in these moments. She's at her peak, right? She's at her peak. Yep. Love that. Now, the puzzles, like you mentioned, they are such an iconic part of Tomb Raider for me as well. There's so many that I remember from Greece, Egypt, all of the levels. Can you go a little bit deeper about how you've evolved them for Legacy of Atlantis? Similar to when we talked about reimagining, it's Yeah. about saying, hey, this puzzle as it existed, you know, what was the original intent here? And if that intent is something that we are like, hey, that's a really strong guiding principle. Game này cũng là we 2027 take ra that phải không nhỉ? And make it the ultimate Ủa, version nhảy of xa what đấy. it intends to be. Sometimes that means sticking very close to the Chỉ nên formula, phiêu lưu giải sometimes đố it thôi, means không nên sinh tồn deviating nữa. into another area, Yeah. but we do so in a way Cái that's chất very ban đầu của thoughtful Tomb Raider chỉ có and phiêu lưu precise. giải We đố never thôi. wanna make it feel Phiêu like lưu hành động giải we're đố. ignoring the history Sinh of tồn this là cái mà adventure sau now này reimagining it, but reboot it's người sort ta of like it's the- thêm vào. It's the re-debut of this game. And so adding new details like giving her gear items that allow her to extract more lore from the world, preserving some of those classic Yeah. abilities like push-pull, Oh, I love it. traversal being fluid and dynamic. We'll get into combat a little. To, like Jeff said, dig deep into the lore. You can scan things and find out more, but you can also use the scanner as a clue to the puzzles. Ồ, cái nước chảy nhìn đẹp It đấy. gives you clues if you want to. If you Cái don't nước, want to, you cái can thác just chảy nhìn chân play thực it vậy. your way. Yeah. Nice. And that's us trying to be sensitive to the players because there are those that want to have this full breadth of systems, but we also have our hardcore players that are like, I want 2 pistols and no help. Ôi, nhìn mấy cái màn chơi leo trèo ở mấy cái vùng kiểu Amazon như này trông nó hoài niệm phết. Lại nhớ ra Uncharted, Uncharted 1. As well as creating a more fantasy realm for Lara to explore. That sounds sick. I mean, research is a massive part of what we've been doing because the cultures that we've been working on recently is you know, Incans, Ancient Greece, Egypt, and we want to be La giờ như mấy đứa sát thủ giết cultures and người. the history that they have, and also for the players to feel like they are actually archaeologists, not just playing the game. So that's why we've done so much research. And when we decided to partner with the Hogs on this game, you know, co-develop it together, we knew that they were also fans of the game. I think Matt Yeah. and he's the luxury of very talented unfold over the last A lot of swagger, like I said, she's Được got đấy. ease looking. Can you talk to me a little bit about Can some I of run the it on my potato innovations PC that hả? Lara's movement can be experienced in Legacy of Atlantis Mình nghĩ là chắc and ổn thôi. how it'll feel for Tại vì players? thực ra mấy cái bộ ban Tomb Raider Trilogy trước đây ấy, cũng có hiệu năng khá tốt, that are super comfortable. But at the same time, tối ưu khá tốt. we've given her a Game couple này more thì, tricks that she can use to help navigate the world. Vẫn là cái studio đó làm nên mình nghĩ chắc tối ưu cũng To ok thôi. interact with objects, to use it to navigate. Those little touches are additive and are meant to enhance the experience while still preserving that original intent. Very cool. But that cog puzzle, I mean, she basically knew she needed to find it. She used her instinct. She moved upwards through this beautiful little pocket civil. Yeah. She gets it, Look at her and go. look at this. Sao à? This temple, discovered things about it along the way, got inside, found this beautiful water clock whose purpose is unknown. Yeah. She gets it, Look at her and go. look at this. There she is. That's Lara, baby. Oh my god. Laura never comes in through the front door, and she never Yes. leaves without Fan style. Uncharted sẽ thích cái này lắm. Đúng thế. Oh, that's Mình rất là hóng game này nha. So yeah, we've Phiêu got lưu this hành beautiful động landscape thuần. around us. The environment art is stunning. I know. I mean, Incredible. I mean, we try to
when you play Cảm in giác this như game, đang like, đi we du lịch ấy. want you to explore and just enjoy exploring the environment, apart of doing everything else. Like if you just want to walk around and want to figure out what was actually happening in this place and how what the people were doing there hundreds of years ago, you can do so. The vistas like this. Look at that. This is one of my favorite. Cinema. One of Đẹp my ấy. favorite moments is the postcard shots where you're alone in the wilderness. You can hear the birds chirping, the leaves rustling. There's no time clock. We want people to slow down when they play the game. We want them to say, take it in, enjoy it. You don't have to speed run it, but if you're listening and you do, let us know what your time is because we'll keep track. But that's great. It's the type of audience that we have. You know, we have people that want to challenge themselves to move through the experience that are optional if you don't want to engage with it, but it also gives you some Môi trường game đẹp thật. But on top of that, we've got some things under the hood in our PDA that we can use to help give her some slightly different skill attributes if you want to equip her in a certain way to help meet challenges as you can face them. We've got our crafting system because we want to make sure that, you know, finding med packs In the middle of the jungle. it's cool. Chỗ này thác nước à? But these things are available to you and we think they're fun to engage with. Amazing. The Tumaqualapec waterfall gate is opened. Done it. Quá Now, đã. we're advancing to a little bit later in the game. We're now just on the cusp of a very Thích vãi. memorable first encounter. So folks, hold on. Here we go. Oh, I remember this, I think. But we got to do it with style. Yes! Này Apex theo cái Legacy anh Trường có định chơi không? Game đó chắc là mình không chơi nha. So sick! You know, Oh, she's so cool. early stages of the project, we were like, hey, you know, Này làm we're bằng really giật gonna lắc do this. engine We hả wanna anh? represent Lara in a way Cái that này she's fully recognizable. And part cũng of that không rõ nữa. Yeah. Làm bằng giật lag engine 5 thật. Crystal Dynamics. is the acrobatics. Lara without the acrobatics is still Ok, move on. Này chắc coi vậy đủ rồi. Chúng ta xem Fable nhé. 18 phút gameplay Fable. Cái này thực ra hôm qua mình coi rồi. Bây giờ coi lại effect reaction thôi. City, Bowerstone. Bowerstone is home to over 400 of Bây our giờ leading coi populations. thấy thích phết mọi người ạ. Fables handcrafted, fully Tự voiced. nhiên thấy hào hứng với game này hẳn. They all have their own jobs, traits, hobbies, families, and homes. And you can interact with every single one of them. Bowerstone is huge, with over 130 homes and more than 30 businesses to be found across the city. And Thành you phố can buy này them có all. đến hơn 150 ngôi nhà. And Và of mình có thể course, mua bất cứ you can ngôi go nhà nào inside all of them. nếu mình có tiền. Và mọi người có thể thoải mái đi vào trong những ngôi nhà đó. Which, as the name implies, is full of business. Đây là If you're footage trên interested in PC taking đồ your họa appearance, Ultra. Crown Hairdressers is over on the right. And up on the left, we have Stitch Please, Butterfield Market's high-end tailors. 2026 rồi ai không dùng UE5. Đến Lito còn dùng UE5. Now, this isn't my first visit to Bowerstone. In fact, I've been quite busy between heroics. I've already purchased a home and started a family. I've done some shifts at the bakery to make gold. And I've helped out a few of the locals, as there are many people in Albion in need of a hero. Chơi game Dark Fantasy nhiều, tự nhiên qua đây đổi gió thành High Fantasy cũng thú vị phết. Nhìn môi trường Let's go nó and rất là check in màu on my sắc, family. rất là tươi sáng. This handsome chap is Elliot, my spouse. Looking good, darling. He has his own Elliot. job, hobbies, routine, and memory. Like the Elias rest qua of đây our làm người hầu. population, he's not scripted set dressing. He has emergent behavior powered by real-time systems. And he lives here with me. Mà ai and cũng our sẽ chơi daughter nhân vật Daisy. nam á? Nope. Tôi nghĩ là tôi sẽ chơi nhân vật nữ này luôn. Homes come in many different shapes, sizes, and prices, and all of them are richly detailed and full of life. So glad I married all Ban đầu nếu mà họ vẫn để nguyên cái tạo hình nhân vật nữ cũ thì ok, tôi sẽ tự tạo hình nhân vật riêng, nhưng mà bây giờ nhìn nhân vật mới này trông khá ok nên Looking là for someone to help our grandma sẽ in chơi village. nhân vật này luôn. Turn to stone by Isabel, the mysterious hero in a red cloak. The guild has been locked so far,
but I recently acquired a key. Trong mặt mới có cái vibe kiểu rất giống Jesse trong Control. All right, Con. Let's try this key. Hero. Phải nặn nhân vật chừng múp chứ anh. Cái game này cũng có cả chế độ tạo nhân vật à? Welcome to the Heroes Guild, home of the legendary guildmaster Humphrey the Golden. Làm lại cái mặt có hứng chê hạn. Đúng vậy. Cái đoạn này hội thoại thôi. A large beer, please. Hồi xưa là có. Ý là phê bồ cũ á. Throughout your adventure, you'll be faced with choices, some of which are huge, world-changing decisions. Others Có lựa are chọn smaller, hội thoại but luôn all này. of them have consequences. The key thing to remember is that every choice can get you a reputation. Trong trailer trước là có option mà nhỉ? Trong trailer trước chỉ đơn giản là nó show ra là mình có thể chơi nhân vật nam thôi, còn mình không biết đó là nhân vật tạo sẵn hay là mình tự nặn. Và cái chế độ nặn nhân vật ấy nếu có thì nó chi tiết đến đâu thì cái đó chúng mình chưa I biết. need your help. Now I'm finished. Chứ nếu nó chỉ cho mình chọn trong một vài những preset mà nó cho sẵn thì cái đấy không hẳn là character creation. Mega fan. I think I've still got some. Combat con này ok không mọi người? Mình thấy ok nhá. Nó đánh đấm dạng kiểu thực tế, chân thực. Đánh nó chậm chậm. Có pha chút ma thuật với cả cung ở trong đấy. You're a hero. You'll work it out. Đánh đấm không quá hào nhoáng nhưng mà kiểu chân thực, trông khá là hợp gu mình. I mean, I'm not particularly proud of it, but Chọn mấy mấy option mặt khác nhau không có nặn đâu anh á hả? a few debts. Thế thôi mình sẽ chơi mặt nhân vật này luôn. I reached out to a local sculptor in town, commissioned him to capture my image in a raw and marble. Anyway, Ok, cái đoạn này skip qua nhé. Cái đoạn này chỉ đơn giản là phải có hậu quả thôi. And your gold. You're not listening. I meant what I said. I'm done. I'm not doing it for you. Thằng này lãnh chúa ăn mặc cái kiểu quái gì thế? So, I'm off to get the guild deeds back from Ronnie and her gang, the Slicks. Fortunately, I don't have to go far before I run into them. And we're about to meet Billy, part-time playwright and full-time orphan, who's bringing Humphrey her latest script. What's going on here? Oh my gosh, a new hero. Mind if I take notes? Keep your nose out, mate. Slick Ronnie sent us. She wants old Golden Balls evicted, and we're happy to oblige. Game này dự là thoại sẽ khá nhiều đấy. Giving villains a chance to save themselves? Này toàn lip sync tự động hết. Không có mocap. Chọn nhân vật nữ thì phải đi tán trai thì sao anh? Chúng ta có thể chơi lé biếng được mà. Chickman sẽ rất thích điều này. Mình rất thích những cái kiểu ma thuật mà nó làm cái hiệu ứng VFX không quá hào nhoáng ấy. Kiểu nó vừa đủ thôi, nó không có loè loẹt đầy màn hình tứa lưa, particle tùm lum. Nó vừa đủ là trông đã rất ok rồi. Đấy. Kiểu
phép thuật lửa thì ra đúng lửa thôi, chứ nó không có nổ ra tùm lum đủ thứ particle khác nữa. Combat hợp gu. Combat này cũng hợp gu mình. Whoa. Nhưng mà cái đoạn combat hơi ngắn. So authentic. Để tua lại. You're the real deal. Combat này hơi Chance to ngắn. save themselves? So heroic. Hình như exclusive trên Xbox nhỉ? Ronnie owns Trên PS4 cũng có, nhưng game này cũng ra trên PS4 luôn. So that means Nhưng mà chúng ta chơi PC chứ? Get somewhere safe. Take care. Got it. It's all so real. Are you pissed? Ở đâu rút ở đâu ra cây cung hay vậy? Không thấy đeo cung trên người nhưng mà rút ra cây cung hay vậy? Cái game nhìn ít particle hợp ý tôi, đúng thế. Whoa. Particle vừa phải. You're so authentic. You're the real deal. And I thought I'd read up on all the heroes. So which one are you? I'm the hero of Briar Hill. I don't know where that is, but I bet they're proud of having you as the hero. Family friendly. Game này high fantasy tươi sáng mà sẽ không có mấy cái finisher kiểu nát đầu cứa cổ đâu. It's the first step of my 3-step plan. Tua tiếp nha. Here's a brief glimpse of our skill tree. Đây là skill tree nha. Mà tại sao nó toàn thẳng đứng vậy thế? Going to spend my skill point on blades, a spell which is great for crowd control. I'll equip it now. As you've seen, Mọi người sẽ có 4 slot phím tắt cho các spell, các loại phép thuật khác nhau. you never know when you'll end up in a fight. I'm also able to upgrade my weapons with new Mặt bản nhân vật chính quen à? Nhìn khá là giống Jesse trong Control đúng không mọi người? Mình nhìn cái vibe khá giống, mặc dù không phải cùng một diễn viên mocap, nhưng mà nhìn nó khá giống. and abilities using special magical gems. Jesse trong Control Resonance cũng búi tóc lên như thế này. Ronnie's pub is in Copperbottom, home of Bowerstone's working class. It suffers from poverty and unemployment. Có ông bà sẽ mod series. dễ lắm. Wisp to help us navigate there. Whisk me away on your steed. If I had time, I could head into the Painted Prince, a tattoo parlor. In Fable, you can choose how you look, but it's your actions that determine what people think about you. If you wanted, you could even influence the economy in this area. It all begs the question, what type of hero do you want to be? Game này có vẻ như cái yếu tố nhập vai nó sẽ rất là mạnh đấy. Mình muốn trở thành ai trong thế giới này? Trở thành người trượng nghĩa hay là trở thành một thằng asshole? What do you want? Best not be a beer. Well, the barmaid's clearly not a fan. Anyone seen my ransom note practice? Mấy anh đầu cắt moi. Oi, you got business with Ronnie or what? You tell me. Me? Tell you? I think that's a bit above my pay grade, pal. You'll have to chat to the big dog on the door. She knows Ronnie's schedule. Thanks. You're welcome. Or Tua qua đoạn này nhé. Where the slicks? Thời gian Fable còn một video gameplay nữa, nhân vật nam sử dụng búa, tí nữa cũng sẽ coi qua luôn. Our hero is Picklock nothing này. if not resourceful. 2 ngón ngay. Right. Better get this back to the guild. Stray too far from Daddy, hero? Let me guess. You're lost.
Cái bọn trong game này gọi nhân vật chính là hero luôn. Too many pints, actually. Cái này là không có đặt tên nhân vật à? You smug git. That's quite funny. I tell you what though, it takes stones robbing from me in my own poor Khẩu house. hình miệng trông sượng chân thế nhỉ? Humphrey used to be like that Cái game này nó back không. in the day. Cái game này nó không có mocap thoại mà. Tại vì mình có thể hình dung là thoại cái game này rất là nhiều. Nên là cái lip sync ở đây mình nghĩ là chắc là lip sync tự động hết. Tức là họ đưa cái ghi âm thoại vào xong rồi nó sẽ là một cái hệ thống plugin hay gì đó, nó sẽ tự động tạo hình khẩu hình miệng ấy. Nó sẽ không chính xác nhưng mà Before he shit the bed and coi như là fell một cách để apart. giảm thiểu chi Not phí that cho I cái việc haven't enjoyed watching mất the máy guild môi. slowly bleed out. Well, you're bleeding out next. Now you're speaking my language. This hero causing you grief, boss. Nothing you lot can't sort out. Humphrey should have warned you not to fuck with me, hero. Bit late now. Sort them out. Where's your guild now? That's the intern, you twat. Lên keng đồ. It's time to try out our new spell, Blades, which is great for crowd control. Phép thuật nhìn ok phết. I'm currently playing on Legend mode, one of our harder difficulties, which is for players who want a more demanding combat challenge. And I'll need to make Độ use khó of all này the là tools in my độ arsenal khó if I want to succeed. legendary. Tools Combat that độ include khó spells, cao. abilities, weapons, and upgrades, all of which combine to create a loadout tailored to how you want to deal with combat encounters. Animation né đòn nhìn ok phết. Xoay người. Mặc dù cái tiếng Perry nghe có vẻ chưa được đã lắm. Vung dìu nguyên lực phết. Có delay. Finisher toàn đòn kiểu rất là non-lethal nhé. Now I've got the guild deeds, I need to get them back to Humphrey. Hopefully, that'll shake off his hangover for long enough to help me save my village. But we don't have time for that today. So I've shown you Fable's style weaving Môi combat trường nhìn and how thích you need vậy. to use your whole arsenal to deal with enemies on different difficulties. We saw new spells in action and unlocked one from the skill tree. I met Humphrey and recovered the guild deeds. Nhìn We thích saw à? how even the little choices can affect people's opinions of you and build your wider reputation. We explored a small slice of Bowerstone, but there is far more of the city still to discover. And Game beyond này this sẽ là border, must play của the mình wide năm sau world rồi. of Albion. For sure. Each choice shapes your journey. Reputation is everything. Fairy tale endings are never guaranteed. Fable launches February 23rd, 2027. 23rd là 23 tháng 2 năm sau. Rồi, Fable. Gears of War có gì thú vị không? Đây có một đoạn gameplay khác của Fable. Đây là chơi nhân vật nam nha mọi người. Và dùng búa. The folks at Gamescom get to go hands-on with Fable. I'm not at Gamescom, but I have the next best thing. Official gameplay from the preview event. This is from a quest called Mud and Death. The player character is fighting alongside a man named Humphrey in an abandoned mine. In this slice, you'll get a look at crossbow and hammer combat, as well as some flashy spells as the two take down wraiths and skeletons. It all culminates with... If you can.
Cái đoạn này thì trông bắt đầu có vẻ u tối hơn rồi. Cầm nỏ bắn ma. Cho đến hiện tại thì có vẻ như mới thấy combat dùng búa với dùng kiếm. Không biết còn những loại vũ khí nào khác. Anh trưởng fan Xbox à? Tôi là fan của game hay. Tôi không phải fan của nền tảng chơi game. Game hay đi đâu là tôi sẽ đi theo đó. Mẹ, né đòn phản công đều có slow motion hết. Búa nhìn không đã lắm à? Trông cũng được. Nhưng mà đúng là nếu mà cái búa này thì có lẽ mình sẽ chơi kiếm. Không biết ngoài búa với kiếm ra thì còn cái gì khác nữa. Cầm búa gõ ma trông cũng buồn cười. There'll be more inside, obviously. So you best be warmed up. Don't get up in the count, man. All right, you asked for it. A bit of marrow. You've enjoyed a nice eternal rest, but no. Ồ, lão kia cũng biết cắt phép luôn hả? Were these miners? Most of them, yeah. Whole mine flooded. Cái này cũng là thoại nhân vật nam, là cũng thoại giọng I nam rushed riêng. up here, but I was too late. Búa tạ mà Phang nhìn chưa đủ lực, chưa đủ brutal. Yeah, có vẻ. Mẹ, cái quả né đòn slow mo này nhìn cinematic art. Né đòn né slow mo. Búa tạ đáng nhẽ là nên có mấy cái đòn đập đất. Đập xuống đất phải rình một cái đất rung chuyển thì nó mới lực. Thế còn đây nó chỉ vung không thôi. Đấy, vung ngang, nó không có đập đất. Thay vì né đòn Dark Soul giờ chúng ta có né đòn Fable, đúng vậy. Né đòn Fable. Well, this looks very safe. After you then. Tua nha. Không có đoạn nào đánh boss nhỉ, toàn đánh clip không. Where did those armored skeletons come from? War. Albion's always had people fighting over something. Bloodstone and Boundstone have spent half a history going at it. There's no shortage of soldier bones in this dirt. Uầy, và đây sương mù ác nha. Hard to see anything in this fog. Just another lovely day in Wraith Marsh. Parts of your hand in front of your arm. Sao em nhìn nó cứ Velgat ấy? Làm sao mà Velgat được? Mẹ, Velgat hiệu ứng tùm lum tà la tứ lứa. Particle nổ đùng đoàng. Mẹ. Nhìn chói hết cả mắt. Game này nhìn khá hơn Velgat nhiều. Một trong những lý do mình không thích Velgat, bỏ qua yếu tố mua kẻ, đấy là cái combat của nó quá nhiều hiệu ứng. Skill nổ đùng đoàng.
Đây có phải đánh boss không? What is that? Đánh boss này. Mẹ, nhưng mà boss này trông có vẻ cũng là boss toàn gọi clip đánh dùm. Chắc chắn rồi. Đấy mẹ. Chiêu tụ búa nhưng mà cũng éo gõ xuống đất. Toàn xoay mòng mòng. Anh gõ xuống đất một cái em coi này. Peli bằng nỏ. Để đòn Fable. Cái gì vậy? Ông ấy vừa dùng tay không bắt tên đấy à? Vừa dùng tay không bắt tên hay sao? Mẹ, dùng tay không bắt tên. The fuck? Lại còn ném lại chứ. À đấy, đập đất. Mãi mới thấy đập đất. Counter phép. Nedon Fable. Thấy bắn nỏ nhiều hơn là đánh cận chiến rồi đấy. Yeah. Cắt thép nhiều phết. Những cái vũ khí tầm xa trong game này hình như cũng là vũ khí ma thuật, bắn chả hề tốn tên. Giả đạn hết đất luôn. Skill có cooldown này. Cái chiêu giật xét cooldown khá là lâu đấy. Cái này chắc cũng cỡ phải 1 phút. Quả counter phép nhìn chất lượng phết. The Fable series is near and dear to my heart, and this looks to be a detailed, modern interpretation of the beloved series. I just hope it Nhìn môi trường ở đây trông cũng rất là gì và này nọ. This demo doesn't necessarily show that. However, Xbox did release an 18-minute video earlier today showcasing that side of Fable. Check it out if you haven't already, and if you want to read all 23 tháng 2 năm sau. of the demo, be sure to check Must out play. GameSpot.com later in the week. Nhưng mà thế này sợ ra hơi gần Metro nhỉ. Tiếp theo Witcher 3 gameplay. From its day-night cycle that forces players to pick and choose 2 how rưỡi to rồi vẫn spend còn their chưa vô chơi time game. to its different take on action RPG combat. 13 phút gameplay Song of the Past. Beginning of Belletin. Well, end of Belletin, but Cái này là đã bao gồm cả những cái tính năng của bản remaster luôn rồi nhé. the day after. As you can see, the party was wild. Is Geralt It even had an hangover? effect on Geralt. Can he get hangover? I mean, No, he can not get really. tired. He can be tired. Yeah. But in classic form, you lose a friend on a big night out. That's exactly It's the usually deal. everyone else who gets a hangover. But yeah, we just talked about how important Belletin is, but can we actually go back to like the very basics? DLC free So, không nhỉ? when DLC and không where free nha mọi người. the story takes Cái place. bản mở rộng Song of the Without, like, Past big này phải spoilers. mua. Without big spoilers. Let's start with where. So, I can talk about the where, exactly. okay. Let's go. So it's the whole thing plays out in Letten, which is the birthplace of Dandelion. It's in the north,
Lin. Somewhere halfway Đây là quê nhà của between Dandelion, and Cadeven đâu for đó all phía bắc you map nerds giữa out Koth và there. Caden. If you go to the Gulf of Praxeda and take the Buina River to the east and take a right on the Nimnar River, on the other southern shore of the Nimnar, you will find this lovely place that you get to have a beautiful glimpse about. But it's in the north if you want the short, the LDR version. Mẹ Bloom ác ấy nhỉ? So I guess we can now go Sáng. to when. So the events of third expansion unravel after Geralt hoped to retire at Corvo Bianco, but then yet another adventure unveiled. Đây là sau khi mà Geralt đang có dự định nghỉ hưu thì lại có một sự kiện xảy And then, ra. of course, he has really great vision elements that we want to cater to, but also enable the player side of exploration, not just the story side of exploration. So we are an open world RPG, and we are going to stay true to that in Songs of the Past as Chơi well. lại Witcher 3 cũng oải phết rồi. To make sure that Ê, tôi đang không biết là cái DLC này ra thì mình sẽ nên làm như nào đây. Ý là mình còn file save cũ ở trên PS5. Thì nếu mà muốn chơi tiếp thì phải chơi trên PS5. Còn nếu mà chơi trên PC là mình phải chơi lại từ đầu. Cũng hơi ngại phết. you are enabled to explore, but guided gently towards elements of the story, so you can still experience it as we sort of intend, but in your own pace, if you understand what I'm saying. So it's directed, but gently, and lets you engage in open world activities while you're already invested in a greater storyline unfolding. So it's still up to you, but nicely framed. And this, I think, was one of the biggest challenges still, which was the biggest Chơi challenge. tiếp thôi, nó là vùng đất mới giống như DLC 2. And I guess on that, Peter, what as players are sort of taking in the world and the architecture and all the work that the team has done, what's something that you really hope lâu lâu bật lên cho nó đỡ tủi thân get to see and immerse themselves in, and maybe like the finer details? Well, there's going to be a lot of beautiful stuff and a lot of characteristics Chơi lại that từ đầu you chắc can cũng mất gần 10 tập. experience, and they are going to be obvious, but I would like Nếu mà chơi lại sẽ là lần thứ 3 mình chơi lại Witcher 3 luôn rồi. of this whole world, which is the level. Các bạn sẽ biết gì không? Tôi sẽ mất rất nhiều thời gian để lại đi đánh bài. Mẹ, tôi sẽ đi đánh bài đấy chứ tôi éo chơi, sẽ éo tập trung vào đi cốt truyện đâu. Design intention. I'm speaking towards my department, of course, because there's a lot of goodwill and great. Trường có tính về finish 2 DLC không? Chắc là có nhỉ. Every single asset placed to basically enable what we mentioned earlier. This kind of gentle guidance to make sure that you see everything that we intended you to see, but still let you roam free in the most convenient and accessible manner. So whenever you're on any path, you're enjoying any interior castle, dungeon, anything that you engage with, if you have a moment to appreciate all the good intent, the framing, the composition, the colors, the lighting, do yourself Sao không a tải favor Wen về chơi hả? Wen trên mobile nó cũng thêm nhiều thứ. Cái game đánh bài trong Witcher 3 mình được trở thành OP. Có bài xịn mình OP và L luôn. Through Latin. Could you tell us more about the inspiration? Because I already see đi đánh bài, đi kiếm bài xịn trong game cũng khá là cuốn. Giống như đánh bài trong FF8. So maybe a few words about creation of Latin. Right. So we still wanted to keep this character of chứ còn cái game Wen trên mobile nó đã balance lại rồi. Close to our fond childhood memories of holidays spent at grandma and grandpa in the countryside. So when exploring Latin, when entering Latin, you should feel that from the get-go, right? This is a very calm land, an idyllic land, a rich one, but also more. Cái khu vực này nhìn đúng kiểu high fantasy luôn nhỉ. Cái vibe trông khác hẳn những cái vùng đất trước đây. Tăm tối, máu me, đi đâu cũng toàn chết chóc. Qua đây nhìn rất là Fable. Mornings are fresh, right? You can see the crisp light traveling on
all the vegetation and like shining on you through the leaves. Kiểu nắng And ấm you rồi can cỏ actually cây chim chóc. feel it that it's Nhìn nó peaceful, fable ấy it's there. nào. So it's familiar for the Polish countryside, I would say, but also, as we can see right now, Đây we hình như also là chỗ took some Geralt đang nghỉ hưu thì inspirations phải. from British Isles when it comes to architecture, and it has a Thì hò hét gì dữ further rồi. connection to the lore, to the story of this place, because Dandelion, who is whose Con này vẫn family tính là is the fantasy đó owner anh, of the không land, tính được they are là không được tính là crowns, đắc này hả? right? So as we Không được were tính là đắc looking nhưng mà ý là for cái something vibe của nó with khác hẳn the so với and so với it game has gốc many rooms hay and là corridors, so với so there's a lot of Heart explore of and many Stone. secrets. Okay, so far À, we never showed you mind, a đây vào little buổi bit tối of nhìn cũng tối hẳn hẳn. the sunny Latin, but it also has woods. Oh yes, dark woods. Lots of it, yes. Lots of dark woods. Rất nhiều những khu rừng đen Can we tối. maybe talk about how you guys approach designing this Ê, cái vibe contrast này cũng thích between nha. super sunny village and then dark forest with like fog and all that mystery around? Yeah, this was an exceptionally tricky thing to pull off, and I bet it's the trickiest part of every game that tries to illustrate values through contrast, is how to blend like one extreme into the other extreme. But with clever framing, composition, and distancing and density and encounters and community design and every single Điều quan trọng là anh component, nhà ta sẽ gặp cái nào nữa đây. Đây. Cái này nhìn hơi vai u thịt bắp. How you can end up from one place to another like accidentally, and make sure that the things do not happen like that unless you intend them to happen like that. So it is kind of tricky, but it requires a lot of testing and a lot of iteration, of course, and subtle play with colors and, of course, expectations, how you set up a certain mood with shapes that bleed out into the surrounding environment of transition, so everything happens. As a side note, well, though, that we want to dive into to start with, one of them is Thornbloom. Yes. So as you can see, while we have some gameplay going, Combat làm mấy cả. we're gonna have a run-in. Well, this is not actually. Combat làm mấy. This is obviously a Nên đón variation Dark of Show. Archispore, right? But as you can see during his attacks, this is not your regular Archispore. Bit different. Yeah, this is something that has been born in the Garden of Thorns, so you know it has to be special. And as you can see, there are like new attack patterns, new VFXs. This is, by the way, you can already see the remaster Animation đánh đấm khác này, VFX cắt phép cũng cắt sai nó cũng and yeah, so khác. let's go back to the monsters. Yes. But I mean, I could actually add a little Quái level 39 à? 39 này có khi cái xếp của mình đã vượt rồi. bit to that. Go. Yeah, basically our reference for this one was based Different on combats. So I would say depending on what your playstyle is, but our main, Mẹ, vẫn xoay nhiều lắm. Anh Geralt anh vẫn xoay như trong chóng nhiều lắm. Tôi đấy hy vọng là kiểu họ bớt cái trò xoay đi rồi. focus in creating a boss fight is to always create a challenge for you. So yeah. We have a little glimpse of Đồ chơi mới này, sick. Swarmions again. Grapple hook. Boom. Getting beheaded. That's my favorite finisher right there. More Swarmions. I don't think I'm gonna like those guys. 39 là tầm 2 DLC cũ hả? Well, Ok. It is in Lúc the nào đấy name. sẽ phải quay về để chơi 2 DLC. Right? So there's gonna be a lot of them. Thôi, chắc chơi bằng PS5 Too luôn. in depth, got something that you're just cannot wait for people to experience? I mean, Lâu bật lại cho đỡ buồn. stole my answer. Like, No, I didn't steal it. Have It's in just these beautiful patterns that are sort of so intricately stitched into the clothing. Well, Len will probably say more about this in a second, but it's not only about the outfits, it's also about the architecture, about the foliage that you Sao cái đoạn này lighting nhìn kỳ vậy? Trông da nó hồng hồng này. see in Latin. We were trying to create a land that is
very consistent in how it looks and how it feels, but also a very distinctive Đoạn này part Carol of bị the làm world. sao ấy, hay You là feel that this is lighting a nó very bị distinctive kỳ part of cục the ta? world. And things that Sao you nhìn da see nó hồng on their hồng đấy? clothing are, when you play the game, you will see that those are deeply connected to their traditions and to their folklore in this particular area. But yeah, I won't take more of your time. Len, you have more to say about the patterns and all the hard work that went into designing this clothes. Yeah, so basically with regards to patterns and how we generally like approach like embroideries or even decorative things that you find in furniture and just like the whole world creation. If you look back to Em tưởng several Witcher 3 có different cloud shape cultures, mà they hả? usually reference stuff that Cloud they shape see, whether chắc là it's in chỉ nature, PC với whether Switch với it's nhau in thôi. their trade, and reflect Làm sao mà it chuyển into shape their từ art. PS5 qua So Switch được? when it comes to Latin, À lộn, they qua are PC được. pretty much famous for hops, for braggot, for Mà cái đấy mình cũng không rõ nha, tại cũng lâu lắm mà không mở game lên, không biết là họ đã update gì khác chưa. Artistry that you will find in pretty much furniture, clothes, and it keeps the world consistent this way. So many cool pattern, right? Connected and right. Well, it's obviously hard Hết rồi, taken đoạn strictly còn from lại the toàn hội fact, thoại thôi. from the things that they, how many villages we have, how many villagers in the village sell, and from those very mundane, everyday questions came the picture that you see on the screen, because the devil is in the details, Hình như right? anh xem And cái if trailer cũ you rồi ha. put your mind. Cái này mới từ hôm qua mà. Cái này là cái livestream của CD Projekt Red. Còn nếu mà có video gameplay riêng thì chưa coi. Nhưng mà thôi, coi vậy thôi. Ok. Đấy là những cái từ show Xbox. Ngoài ra thì có gần 1 tiếng gameplay của Persona 4. Mọi người có muốn coi không? À, với cả hôm qua cũng là phiên bản Tarnished Edition của Elden Ring đã ra mắt. Và các bạn biết nó được bao nhiêu điểm không? Mẹ 91. Phiên bản Switch 2 nha mọi người. 91 đã lọt top những game điểm cao nhất năm nay. Best game this year. Vâng, nó đứng thứ 3 luôn. Coi xong là đổi title luôn chứ để. Thôi chắc khỏi cần coi đâu. Vô chơi game nha. Mẹ tôi ngồi giáp 1 tiếng đồng hồ rồi. Thôi game thôi, 2:30 rồi. Thì Elden Ring có phải game dở đâu. Ý là ít nhất thì nó không bị nói gì về vấn đề hiệu năng trên Switch 2 ấy. Nhiều khi bản thân nó không phải game dở nhưng mà port nó không chất lượng thì cũng đâu có thể điểm cao được đâu. Ít nhất thì điểm cao chứng tỏ rằng cái bản port đấy là một bản port ok. Ok, tiếp tục với Light Speed nha mọi người. Hôm qua chơi thì mình đã đánh xong 4 con trùm đầu tiên trong cốt truyện. Này chúng ta sẽ đi tiếp từ chỗ nhà thờ. Form đủ tiền làm game mới rồi.
Hy vọng năm sau sẽ có thêm thông tin game mới của From. Xong rồi đợi cỡ chừng thêm 2 năm nữa game ra là đẹp. Crot's name happened here? I haven't a clue myself. There's gotta be someone at the hotel who knows something. Path of the Pilgrim. Gì đây? Mẹ, chó có tentacle à? Anh có tính chơi luôn DLC không hả? Mình sẽ cố nếu có thời gian. Ý là đã cố chơi game nhanh nhất có thể thôi. Chứ còn đến thứ 3 tuần sau là phải chơi game mới rồi. À lúc nãy đáng nhẽ là phải xem trailer mới của Crimson Moon. Nhưng mà thôi, tối xem cũng được. Crot was just a small town on the coast of little importance. Before Elysian Boulevard was built, this place literally was all there was of Crot. Anh có tính chơi chu en con này không à? When some in the city prospered, Mình chưa có coi trước hướng dẫn là phải làm gì để được chu en nhá. Nhưng mà chơi thì cứ chơi thôi. Nếu mà được thì được, không được thì thôi. Chứ còn sợ bây giờ muốn lấy chu en lại phải coi trước hướng dẫn. bright side, I guess, the whole city of Crot's pretty much like that now. The old town caught up with the new. It's true what they say. A receding tide sinks all boats. Ai đó vừa nhắc tới Crimson này. Crimson này là Crimson Moon nha. Không phải là một cái chiếc sa mạc nào đó. Chiếc sa mạc mà vừa mới giới thiệu sẽ ra bản chính thức sau gần nửa năm Early Access. Anh bỏ qua Hidden Gem anime Ananta hả? Kênh này không chơi game gacha bạn. Kênh này mà chơi game gacha là tôi mất hết view. Tôi sẽ thu nạp rất là nhiều trẻ con vào kênh. Và thay vào đó tôi sẽ mất hết các phú ông phú hộ. Úi rồi mẹ, tí nữa thì mẹ vừa né được cái bẫy bên này lại dính cái bẫy bên phải. Ồ, Spear Blitz Spearhand. Thương à? Nhưng mà top 1 donate là gacha player. Hình như thế. Nhưng mà nói chứ các bạn, cái game đấy nó không hợp gu tôi. Mấy game anime thôi, chơi mấy đâu. Từ đây chắc chỉ có đi xuống chứ còn đi đâu nữa. Đấy, đường cụt mà. $5 lít thì chơi nha. Là các bạn có donate tôi cũng không chơi mấy game anime đó đâu. Mẹ nó bẫy thế. Mẹ. Đây có phải là
Cá thù lù thôi mà lắm bẫy này. What the fuck? Vừa quay lại. Chạy đây, bài. Chả biết mình có đi đúng đường không nữa. Tôi chơi cây rùa mà toàn từ 500 đến... Mẹ lại quay lại chỗ bonfire này. 500 đến 1 triệu một tháng. Đấy, thế là còn... Thế là chi phí cao hơn chơi SS14 rồi. Hello. Ra combat con gấu luôn. Rồi. Có xuống đây không? Anh này all in máu à? Đâu có. Chơi deck thì chỉ có nâng một là deck, hai là máu thôi chứ còn nâng cái gì khác nữa đâu. Hình như là đi xuống lòng sông hả? Có vẻ. Cái lù. Bướm tím. Đấy. Lạc đường rồi, em biết đi đâu nữa. Chỗ này trông có vẻ lạ lạ. Tomb Slum Entrance. Thằng ở trên kia. Ui, hết tới đây. Làm gì đấy? Vũ khí anh có chiêu mà không thấy anh dùng nhỉ? Vừa dùng thế làm gì? Chọc lên này chúng nó cũng đủ chết rồi các bạn. Cần gì phải chiêu đâu. Ê, tí rồi.
Go down. Dưới này có gì hot không? There's even a treasure to be found. Cái game này có mấy cái thoại đang đọc người ta chưa đọc xong đã tắt bố rồi. Ông trưởng vẫn xài vũ khí đầu game đó hả? Đúng vậy. Thì hiện tại dùng vẫn hiệu quả thì cứ dùng thôi. Cái gì? Tôi yêu trưởng mốp à? Tôi yêu minh trí à? Ồ, tưởng thằng máy hỏng chứ. Ồ, vậy mình vừa drop xuống một chỗ nào đó. Cái thang nó còn lên nữa. Thôi sao? Rồi sao xuống lại đấy? À đúng rồi, gạt này. Chọc đít. Cái gì? Mày mách Zino hả? Ê, đừng mách. Mách cái hỏng hết chuyện. Slightly heavy à? Làm tí capacity cho đỡ slightly heavy. Remaining. Ok, mẹ tăng 1 điểm capacity xuống còn 59%. Bye bye anh trưởng, em đi chợ đây. Bye bye Ly Dung nha. Đi chợ nhưng mà cứ treo tab giúp mình nha. Cảm ơn Dung. Dũng chứ, lộn. Uầy, cái chỗ này. Ủa, what the fuck? Cái đòn đỏ thì là cái đòn tracking. Lúc nhanh lúc chậm. Ôi mẹ, nhanh chậm chậm. Mất tới rồi.
Ok, hết bố máu của tao. Ok luôn anh. Cảm ơn Dũng nha. Chỗ này hình như là đi ngược lại rồi. Where to next? Xin bình máu. Trong này đi được không? Này không trèo qua được à? The heck? Chẳng lẽ lại đi cái đường này? Với tốc độ này thì chắc anh đến DLC nhanh thôi á. Nhưng mà chắc không có vào DLC luôn đâu. Phải chơi hết base game trước đã chứ. Giờ sao vào DLC được? Hopper's Bridge. Dưới kia có đồ. Mà giờ chơi DLC không kịp à? DLC khoai lắm à? DLC thì cứ để đến cuối cùng thôi. Còn thời gian thì chơi, không thì thôi. Nghe bảo là DLC cũng không được đánh giá cao lắm. Bye. Theo cốt truyện thì vào DLC trước anh ơi. Vào trước endgame nó thêm thoại cốt truyện. Thì ý là không có để ý là đến gần cuối base game rồi hãng vào ấy. Chứ vào sao mà đủ level. Nó sẽ bị giống như trường hợp DLC Bloodborne ấy. Các bạn có thể vào đó rất sớm. Nhưng mà vào rồi thì quái nó vả ra lồi mồm mà. Ở đây có đường đi xuống hoặc là đi lên. Nói chung là cứ để đó đi. Đến gần endgame có thời gian thì vô. Gì chứ mấy cái game Soul Like này DLC toàn thứ quái quỷ.
Không nên cố đâm đầu vô quá sớm. Trừ khi bạn đã chơi rồi và biết rõ mình đang làm cái gì. Còn mình đang mới chơi, vẫn còn tấm chiếu mới. Rồi. Con này bị một cái là boss lúc đầu trâu với khó hơn, nhưng mà sau thì nớp y chang Elden Ring ấy hả? Ồ vậy hả? Tức là mình đang chơi là game đã bị nớp khá nhiều rồi đúng không? Lại giống Motor Cell thôi. Bây giờ các bạn chơi Motor Cell các bạn cũng đâu được trải nghiệm cái sự boss trâu chó, quái trâu chó như lúc nó mới ra nữa. Tất cả đã bị nớp hết rồi. Vậy, hai đứa này là... Oh, I saw you go into the factory. But you're here. So, wait. You came out of the factory? That's a new one. I thought you would have been burnt to a crisp. But look at you, all intact. Brother, being too frank is rude. We should praise him for being stronger than he looks. Why not join forces? Play our cards right, and we could defeat the villains who rule this area. They're the Black Rabbit Brotherhood, the baddies who torment the residents around here. We heard Này là cuộc chiến gia tộc à? Stuffed with treasure. And it's a Cuộc good chiến time gia to tộc. liberate this place as well. Pretty sweet deal, don't you think? All you have to do is create a distraction. That's it. The rest we can handle. So, you gonna do it? Này là làm hay không mọi người? Này là quét phụ à? Em chơi base game đánh boss thấy delay chúa delay chúa nên chơi xong base là oải. Cả chơi DLC á. Game gốc thì nớp rồi. Vua Trang cũng nớp khá khá. Smart choice. Look at our smart friend, Gato. What do you think? Not bad, eh? Our new dumbass. Our new dumbass. Nó đi theo mình đấy à? Ghê. Anh tới đoạn này rồi à? Cái đoạn này là sau cái đoạn mình đánh xong cái con nhà thờ ngày hôm qua thôi mà. Vậy. Có cứu đầu chó chưa anh? Cứu đầu chó. Ui. Đầu chó là cái thằng bán đồ boss cho mình ấy hả? Có gặp nó hôm qua rồi. Đúng rồi anh. Cái thằng đó mình gặp hôm qua rồi.
Gửi nó đến nhà máy rồi. Run một em miss nó. Giữa game mới đổi được đồ boss. Game này mở cửa không có iframe. Trừ một điểm nha. Mở cửa với mở hòm mà lại không có iframe. Còn gì là Soul Light thời thượng nữa. Ủa, à nãy là mình bị rớt xuống đây hả? Nãy là mình bị rớt. Chắc là đi lên nhỉ. Dark Souls 1 cộng 2 moment. Đúng vậy, Dark Souls 2 các bạn không biết được là đã có bao nhiêu cánh cửa cứu mạng mình đâu. Rất nhiều cánh cửa cứu mạng mình trong những lúc nguy khó. Tôi chỉ cần chạm tay vào cánh cửa tôi đã trở nên vô hình. Đó thật là một tính năng tuyệt vời. Uầy, chỗ này mình vừa đi qua mà. Rớt xuống với cửa kia là nối lên nhau chứ chỉ còn đi lên thôi chứ còn đi đâu nữa. What? Whoa, hold up. It's been a while since I worked like that. I got aches, you know? And I wouldn't want to cramp your start. I'll take a breather here, then catch up later. Ồ, nó không đi cùng nữa. Mày âm mưu gì vậy ta? Here's a news bulletin. This just in. The intruder turned out to be Geppetto's puppet. This month's protection fee will be waived for anyone who hunts it down. Giấu gì kia? What a deal! Đây. Now hurry Cái up. bọn ném ném. Run, you idiots! Fuck. Chạy luôn. Mẹ, bẫy nữa. Chết mẹ đó. What? Đi lên luôn. Anh nhớ để ý trả lời mấy câu đố của cái điện thoại nha. Ok. Nhưng mà phải gặp cái điện thoại. Fuck. Hết máu à? Chỗ này chúng nó cứ sniper ở khắp nơi. Khả năng chết rất cao. Thôi nói chung là loot được gì loot. Chết được. Mình đã quay lại đỡ phải lên đời. Ồ, chết rồi á? What? Mẹ bị cái gì ấy?
Nãy là đi đường nào nhỉ? Nãy là đi vào cái cửa. Vậy. Không phải đường này. Con tôm hùm ở trên. Nãy mình mở một cái đường tắt là chỗ nào rồi? Cái chiêu đâm đít nghe có cái tiếng cưa máy nghe đã đấy. Đây đúng không? Chả thấy làm gì hết vậy. Đến đoạn này lấy được cái vũ khí ô chưa nhỉ? Mình có cái ô rồi mà đang chưa dùng. Chết mẹ, sâu của mình rất ở trên à. Cái bẫy khó nhìn đấy. Ồ, the fuck. Tự nhiên mọc đâu ra thêm một con hay à? Xuống dưới. Này phải nhảy qua hả? Được đã. À. Vẫn chưa định hình được cái map này lắm. Vậy, có cái gì ở trên đầu? À, không có gì hết. What? Ui. À đây. What? Trời ơi. Tôi lại lạc vào chỗ nào rồi? Trời ơi, nó đỏ lên xong nó 1 tỷ năm sau nó mới đánh.
Ủa, nghe cái tiếng cưa máy đã vậy. Demo Type 7 Annihilation bị khóa vùng thì phải làm sao đây? Thì khỏi chơi luôn chứ thì làm sao? Is it a shortcut? Oh, nice. Hợp lý luôn. Giờ lại tự tin khoe cá tính ngay. Hình như cái quán rượu đấy vẫn còn chỗ đi thì phải. Còn cái tầng bên kia nhưng mà cũng chả có gì đâu. Cái thang. Đây đâu. Mày đâu ra rồi? Nãy hình như có một cái thang mình chưa trèo. Hình như là nó. Cái này là cái gì? Điện thoại à? Hiện tại đang mất kết nối. Đây nhá. Qua bên kia để lấy đồ. Tuyệt vời luôn. À, cái con kia là nó rơi từ trên xuống. Mà đấy không biết nó từ đâu ra. Đồ kìa. Ô, đệt. Sập xuống nữa.
Ồ. Suốt ngày bẫy. Ồ, cái cưa này, cái cưa scale theo gì ta? Ồ, không lấy được. Sắp chết rồi. Phải lấy được món đồ kia. Hidden Moonstone, nice. Cái này để nâng vũ khí à? Sau khi chơi con vỏ nhân sinh cứ 2 hit là chết thì con này chill phết. Đúng vậy. Chưa biết sau này như nào, nhưng mà từ đầu đến giờ chơi khá là chill. Để đi đúng một vòng thôi. Này là về bonfire à? À không. Ở chỗ có con chó nó sổ ra. Thế thì chỉ có đi tiếp từ quán rượu thôi. Lại xuống ngồi bonfire vậy. Để xem thử vũ khí. Cái cưa này là xì chen à? Giờ cũng toàn vũ khí quality hoặc xì chen. Mình có mỗi kiếm chọc với cả cái ô. Thôi cứ xài kiếm chọc thôi. Ấy, ở đây có một cái thang. Đấy, giấu kỹ thế. NPC. I thought there were no more survivors. But you, I do love a bit of Are you with the Black Rabbit Brotherhood? Show. I can't tell what's real and what's fake, to be honest. If it's fake, you'll be the one to get punished, not... Mua gì bây giờ? Oh. Sword Blade. Vũ khí à? Thôi, cái này để mua sau đi. Cưa này bét xì chen à? I, Romeo, will become the greatest stalker. Cái game này bị sao ấy nhỉ? Người ta chưa đọc xong đã biến mất rồi. Vào nó đây. Mày ở đâu ra rồi?
Hình như là cái lối đi lên đây là đi tiếp. Trông có vẻ lạ lạ. Là bọn nó kìa. Looking good. Who'd have thought we'd make it this far? You've got all kinds of skills. Hey, everything went smooth as silk. And you know me, I don't impress easy. Sure, but I gotta ask, you really gonna take on the Black Rabbit Brotherhood by yourself? Ô, và đánh boss luôn rồi này. No. Mẹ, đừng bảo là đánh boss hội đồng nhá. Black Brotherhood à? Liar. Bring it on. You ain't What seen the nothing fuck? like my brother. There. Since I got anyone 6 feet under. Rest. À, chạy lên đây. Hey, what's the big idea leaving us behind? Oh, I knew we shouldn't trust them. Let's get out of here and give those lousy bums the business. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Chậm thế. It's been a while since I got anyone 6 feet under. Rest in peace. Okay. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Okay.
Quá chậm. The fuck? Ôi. Dex là phải tận dụng ưu thế nhảy nhót tốc độ. Má, lại tới nữa rồi đấy. Lại huấn luyện viên nữa rồi. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Chậm thế. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Đéo gì vậy?
Nè. Nè, cái đéo rồi. Come on, you played nice with the Yeah. others. Don't you want to play with me, Mr. Puppet? Ủa, xa vãi nồi. So this is Geppetto's puppet, huh? Man. Gotta admit, knows what he's doing. Nè, chậm vãi đây. Ủa. Này phải mang đồ ném vào. Hết bố đồ ném rồi. À đây vẫn còn. Let can be thrown. Man. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Ôi, từ từ đã. Thằng gục là thằng kia chứ. Con này ra sớm quá. Ai mượn bạn chỉ vậy. Đấy, cái ông Almost Clone này từ hôm qua đến giờ chỉ dạy nhiệt tình lắm, nhưng mà mình toàn ignore. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother.
played nice with the others, so you want to play with me, Mr. Puppet? So this is Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, knows what he's doing. Okay. Demonstration time. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. What the fuck, ba đứa cùng một lúc. Đánh cái nhanh quá rồi. Máu. Let's finish this. Oh, what the fuck?
chậm vãi đái. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Nó không cho chát. Mấy cái con đầu khó chịu ấy. Còn Hyper Armor nữa. Để kéo dây nó được. Này. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Demonstration time. Who wants to watch this guy break a
Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Khó thế. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Mày ra sớm thế. You played nice with the others. Don't you want to play with me, Mr. Puppet? Thế lại còn con này nữa. The fuck? Mẹ, thế là nó ra một con đệ là mình phải xoay sang cái con đệ đi luôn. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Má, nó chậm gì đâu à.
Lại gần đây. Khó chịu vãi. Mẹ. Hyper Armor lại còn đánh không thuận lại luôn. Hút mẹ mày đi. Okay. Rest in peace, Geppetto. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. À. It's my turn! So this is Geppetto's pub now, huh? Gotta admit, oh yeah. I've seen this before. Let's finish this. Ôi. Ây à. I'll make sure I'm sorry.
Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. It's my turn! Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, he knows what he's doing. Hey. Fighting fair, surviving win. It's been a while since I've got anyone 6 feet under. Rest in peace, Geppetto. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother.
Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Been a while since I put anyone 6 feet under. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Mind if I mess that kid up? Fun. Được. Come on! You played nice with the others. Don't you want to play with me, Mr. Puppet? So this is Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, he knows what he's doing. Right there, surviving me. Ôi. I'll make sure I cycle you.
Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Ok. Ơ, bấm không được. It's been a while since I put anyone 6 feet under. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Mind if I catch it up? Right. Demonstration time. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Kìa. Ở kia lại hết tài nguyên. Ồ, sớm quá. It's my turn! It's been a while since I put anyone 6 feet under. Rest in peace. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother.
promise! It's been a while since I put anyone 6 feet under. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Ok, bấm không được. All is mine! Mine! Move for me, promise! Fuck, bấm nhầm. Lắm, rồi đó rồi. Oh no! Knock him out, bro! It's my turn! Right, demonstration time. Who wants... Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. All is mine! Mine! Move for me, promise! Oh no! Knock him out, bro!
So this is Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, knows what he's doing. Yeah, I've seen it. Finished this. Ấy. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Please, mine! Mine! Move for me, brother! Ok, tôi chết à? Oh no! Knock him out, bro! Come on! You played nice with the others. Don't you want to play with me, Mr. Puppet? So this is Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, he knows what he's doing. Right there, survival. Ôi. Demonstration time. Who wants... Mẹ gì ác thế?
Inflict strike damage. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Boy is mine! Mine! Root for me, brother! Dạ quá nhanh. What the fuck? Vậy cũng làm được luôn. Vẫn chậm hơn. Kìa. Demonstration time. Who wants to watch this guy? Cái con này khó parry thật. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Mine! Mine! Root for me, brothers!
Ôi, một phát thôi. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Đi. Đây. Ồ, mưa to vãi. Bring it on. You ain't seen nothing like my brother. Đẩy xa thế. Mind if I mess that kid up here?
nice with the others. Don't you want to play with me, Mr. Puppet? Hay. So this is Geppetto's puppet, huh? Gotta admit, knows what he's doing. Mẹ, thằng kia chút á. Ok, cái này đéo phải đồn nè. Ok. Cái tưởng nó là đồn ném. Damn you. You'll pay for that. Gần gãy vũ khí rồi. Vãi chưởng. Ok. Cho bưởi đi chơi ạ. Mẹ đang mưa to lắm rồi. Đang mưa như xối ở ngoài kia. Quá chữa lành chứ còn gì nữa. Đúng vậy. Mẹ đánh con này vẫn còn phân chán so với đống boss bên vỏ bọc. Mưa đúng trắng trời luôn. Mình đang đeo tai nghe mà vẫn còn nghe hết tiếng nước xối. Mercy, I beg you, don't kill me. Nào đây? I thought you were from the organization. Never mind. My name is Janjo. I'm an a pharmacist. Yes, pharmacist. I'm looking for the legendary gold coin fruit. I was able to use medicine to slow the infection spread. I have the petrification disease and I need a cure. Mưa to lắm rồi, thôi I ramble when I'm nervous. nhịn đến sáng mai nhé. Read this.
It'll explain things faster than I can. Nhịn nhé. Ngửa mặt lên nhìn nữa. Anh em, mưa thế này làm sao mà đi ỉa đi đái được bây giờ? Wow. I never expected to see the gold coin tree in a... Gì đây? Gold coin fruits. Về lại khách sạn á. What? Chỗ kia dẫn về lại khách sạn mới ảo chứ. You're back with the Black Rabbit Brotherhood out of the picture. We can focus elsewhere. And why not strike at the root of the problem? The King of Puppets' lair is on Rosa Isabel Street. Perhaps the puppet frenzy will come to an end if we can take down their king. Go to Antonia and get the key to Rosa Isabel Street. Anh nhặt đồ trong nhà tụi nó chưa? Nghe lạ lắm, chắc là chưa. I always remember these favors you've done for me. Though it pains me to send someone so precious into such... Enhance pull charge. Quay lại nhặt bức tranh á. Bức tranh là ở đâu? À, nó có một cái đoạn loading screen. Cứ tưởng là nó dẫn thẳng về, hóa ra nó instant khác nhau. Trong nhà là trong nhà này ấy hả? Lại nằm đúng rồi. Liar. Đây á hả? Hey, check this out. Looks like you, sorta. From a certain angle. You know, if you squint. No, I'm just kidding. No, it looks exactly Dung like một cậu you. bé. I mean, you see it, right? With the nose and the... Right?
Giờ đưa về cho ông Bo hả? This, to think that forgive memories of. Ồ. Vỗ tay. The city of Krat. Ask me any question. Finally, it's time to eliminate the root cause of the Đã đến puppet lúc để frenzy. tiêu diệt nguồn gốc của bệnh The king of Puppet puppets Frenzy. is at the root of it all, and he's very Vua của những powerful. con rối chính là nguồn gốc của But so mọi are thứ. you. Be brave, my son. One more step, and you'll redeem me and save Krat from this. Rosa Street. I know my way around. Cốc 3. Then I just... You are... I will also add... Giờ đi tiếp từ đâu nhỉ? Ủa? Chỗ này là cái gì? Ủa, nhưng mà từ đây đâu còn đường đi nữa đâu. Nói chuyện với bản xe lăn à? Ok. Ê, mưa to vãi. Hurry up. Rosa Isabel Street is ever so dangerous, I'm told. I hoped we wouldn't have to unlock the passage there. But if we want to stop this disaster once and for all, I feel Geppetto and I care about you very much, you know. I feel like my time is... However, it's a nice feeling to know that... Ok. Chìa khóa này là mở từ đâu? Một chỗ nào đấy trong khách sạn phải không ta? Ở đây à? Đấy. Ủa, không phải ở đây nhỉ? Lên lầu bên phải.
Bên phải bên kia. Ồ, đúng rồi. Rosa Isabel Street, the entertainment district. You might call it extravagant. Operas, operettas, street concerts, all running 24/7. Chơi thêm một lúc nữa rồi nghỉ được. Adelina Corday, the singer. Giờ nghỉ cũng chưa có ra ngoài được nên thôi. She was the most famous of them all. Nghỉ game bây giờ không biết làm gì. Prima donna. Well, I'm not sure she's still alive, so while the past tense makes sense, it's getting a little depressing. Ủa? Có người. Why? Ah, my stalker friend. I was worried the puppets had come back. They're demons. They won't give us a Ngồi moment's thế mà thò peace. tay được Even ra an ngoài elderly kiểu gì lady hay à? like me. They wouldn't even let the dead rest if they had the petrification disease. Drives a lady to drink, it does. There's a wine called La Bleuie. When I was younger, they called it the ruby of the heavens. I'm sure Map này có there's máy quay still đĩa some nhạc đấy left hả? in the wine cellar and Mình vẫn chưa biết đĩa nhạc để làm gì. Anh em cứ bảo mình phải nghe nhạc. Tôi vẫn chưa biết nhạc để làm gì. Cái đấy là để cộng thêm nhân tính cho mình hay sao? Tăng humanity. Cái gì đấy? Dr. Duck đã donate 899.000 đồng cho bạn. Trên 20 mảng nên cô tài trợ nhé. Nè, cảm ơn Duke nha. Từ từ đã được. Thế là cuối cùng goal này Duke vẫn kết thúc à? Có thế 899 à? À ok, thế là vừa đủ control luôn. Nice. Phải thế mới là real fan chứ. Ok, cảm ơn Duke nha. Tắt vô luôn. Update. Wait. À đúng rồi, ghi thêm xuống dưới đây. Ok. Vậy là hết rồi. Còn lại mấy game của năm sau. Để lúc nào biết giá thì tính anh em. Thật sự là real fan. Giờ mới phải công nhận Duke real fan. Cái gì đây? Tôi tưởng alo hộp.
Tuyệt vời. Mẹ tưởng kéo đến nó sẽ không nổ. Quá đã luôn. Em vẫn sẽ sang trang nhé. Em cứ thoải mái. Em donate xong em làm gì cũng được. Em là bố anh cũng được. Oh shit. Ngoài đông á. Bà già này cũng tracking 180 độ à? Trời ơi. Thôi chắc là chạy luôn. Nhạc hay đấy. What the fuck, cái gì đây? Tôi phải làm gì ở đây? À, shortcut thì phải. Oh no. Ồ. Ra ngoài như thế nào ta? Vậy hình như mình vừa drop xuống. Giờ hết ra được rồi. Là phải làm gì đó. Investigate. What a beauty. I can hear your spring. Would you like to sing for me like your friend? Let's have an encore performance of pain. I dedicate this Oh shit, performance với nhau à? to my sister Adelina. Tuyệt vời. The fuck? Oh. Yeah. Han đã donate 50.000 đồng Trời cho ơi, bạn. toàn tiếng. Cái gì? Cái gì vậy trời? Mẹ.
Cảm ơn Han nha. Đấy. Một lời nhắn tôi chịu nhá. You stole my sugar from me, The rotten fuck? puppets! Ôi hết máu rồi. Mẹ, anh Hàn nào đây? Kamsamita. Nhanh lắm. Con đu kẻ thấy con điền chủ Hàn Quốc rồi. Mời anh ly cà phê à? Cảm ơn Han nha. Quát đá. Ôi. Mẹ. Chắc là không có án mà vẫn phải quay lại đợt đánh. Quay mẹ đằng trước có một cái hòm. Bom. Trời đất, trông nó bắn xa thế cơ mà. Chỗ này mở được không? This. Kìa. Tuyệt vời luôn. Vào lấy cái dương đã. Fuck. Ai? Mẹ. Uầy, phải đến đó. Tuyệt vời. Thôi, chắc nghỉ luôn đi anh em ạ. Có gì tối chơi tiếp. Ok, thế nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi nha. Cảm ơn mấy anh em đã donate ngày hôm nay nha. Hẹn gặp lại mọi người vào 8 rưỡi tối nay. See ya.